Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài thiếu nợ ha. Tại vì đa số đó ở bên Việt Nam á, người ta nói là ủa tại sao mà Việt kiều bên Mỹ này qua bên Mỹ này là toàn là thiếu nợ không? Thì Nancy muốn chia sẻ về cái cuộc sống ở bên Mỹ này, tại sao người ta thích thiếu nợ ha. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chôn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Cái lý do mà đa số ở bên nước Mỹ này á, là nhiều người không có trả hết tiền nhà đâu nha. Dù cho họ có tiền trả hết đi chăng nữa họ cũng không có trả đâu. Là tại sao? Cái thứ nhất á, thí dụ như là một căn nhà họ mua, Nancy nói đi, một căn nhà Nancy mua 1 triệu đồng, thì nếu mà Nancy có cái tiền 1 triệu ở trong tay rồi á, thì Nancy chỉ cần down 10% hoặc là 20% là cao. Tại vì nếu mà theo như cái tín dụng của Nancy được tốt á, thì Nancy chỉ cần 10% thôi. Nhưng mà chắc ăn hơn là bỏ 20% xuống đi ha. Thì các bạn thử nghĩ coi, còn 800.000 kia thì Nancy có thể bỏ vô đầu tư, bỏ vô trong, giống như ở Việt Nam bỏ vô trong ngân hàng chẳng hạn, thì cái tiền lời là cũng 8-9 chấm rồi, trời ơi là ăn ngon lành rồi, đâu có cần phải trả hết tiền nhà làm gì. Hay là bỏ qua những cái đầu tư chứng khoán, hay là bỏ qua những cái đầu tư mà index fund chẳng hạn, về những cái mutual fund, thì nói chung là cái tiền lời cũng được 6-7 chấm, 7-8 chấm tùy theo cái quản lý rủi ro của mình ấy như thế nào. Và nói chung đó là hàng năm thì mình cũng có tiền thụ động đó, lấy tiền thụ động ra mà xài. Cái thứ hai á, là Mỹ không có trả hết nhà đó là vì được trừ thuế đó, trừ thuế cái tiền mortgage interest á, có nghĩa là cái tiền lời á. Thí dụ nếu như mình trả tiền lời thì nếu mà mình trả đứt căn nhà đó, mình không có được lợi thế là được trừ thuế. Nhưng mà nếu mà mình trả hàng tháng á, thì mình được lợi thuế về cái tiền lời đó. Cho nên đa số là không có ai ngu mà đi trả hết căn nhà đâu. Là cái lý do thứ hai là như vậy. Cái lý do thứ ba đó là cái tiền lời ở bên Mỹ này nó quá rẻ đi. Ví dụ giống như là Nancy, cái nhà của Nancy mua chẳng hạn, thì Nancy chỉ có trả 4% thôi. Mà nếu mà 4% như vậy á, được lợi thuế là cái điều khoản thứ hai rồi ha, là nếu mà mình trả đứt thì mình không có được cái lợi thế đó, thì không có được lợi trừ thuế. Nhưng mà nếu mà mình cứ trả hàng tháng như vậy, giống như là mướn nhà vậy đó, thì mình được cái trừ thuế. Và cái thứ ba đó là cái tiền lời nó quá rẻ đi, có khoảng 4 chấm mà. Thì nếu mà 4 chấm như vậy á, là mình có thể mình mượn càng nhiều càng tốt để mình lấy cái tiền đó mình đầu tư chỗ khác. Thí dụ mà cái đầu tư vô trong những cái mà không có rủi ro nhiều á, thì cũng hơn cái 4% đó. Nhưng mà đối với Nancy thì Nancy tìm những cái đầu tư nào mà nó có thể nó mang lại tiền lợi nhuận cho Nancy khoảng chừng 8-10% hoặc là hơn nữa. Nhưng mà nói là 8-10% là cũng tương đối là khá an toàn đối với Nancy. Tại vì mỗi người có một cái cách quản lý an toàn khác nhau nha. Tự không, nếu mà tiền lời có 4%, trời ơi Nancy muốn mượn càng nhiều càng tốt để lấy cái tiền kia ra để mình đầu tư chỗ khác, được 8% không lợi hơn sao. Tuy là cũng phải trả thuế cao cái này kia, nhưng mà nói chung là cũng làm được tiền, lấy tiền của người khác để làm giàu cho mình, trời ơi sướng không biết mấy. Cái này là một cái đường lối rất là chân chính, chứ không có lừa đảo ai, không có gì hết. Ví dụ giống như là ở Việt Nam thường nói là ủa tại sao mà bên Mỹ này ai cũng nợ hết, qua bên đây cày muốn chết để trả nợ, trả tiền nợ, tiền nhà, tiền xe, tiền này tiền kia. Về cái đó là chuyện rất là bình thường ở bên Mỹ này, là tại vì ở bên đây càng nợ thì càng có tín dụng tốt. Mà nếu mà mình trả, giống như là mình trả nó không có bị trễ nải, thì cái tín dụng của mình nó rất là cao. Cái thứ hai nữa là tại sao mình đâu có ngu gì đâu, nợ thì phải được trừ thuế, còn nếu mà không có nợ thì đâu có được trừ thuế đâu. Mình đi đâu mình cũng xài tiền mặt, hoặc là trả đứt hết, mua xe trả đứt hết, hay là mua nhà trả đứt hết, thì đâu có lợi được tiền thuế đâu. Tại sao? Nói tóm lại đó, vì 4 cái lợi thế mà Nancy mới nói ra đó, thì họ là như vậy. Cho nên Nancy
đâu có cần phải trả hết làm chi. Trời ơi, dùng cái tiền của mình để mình đầu tư cái khác để có thêm tiền thụ động không tốt hay sao? Còn cái nữa là mình ở cái căn nhà này mình mượn 30 năm mà cái tiền lãi nó đâu có lên đâu, cho nên hàng tháng mình đóng bao nhiêu á thì dĩ nhiên là nhiều khi mỗi hàng năm cái tiền thuế đất á nó lên một chút xíu, hoặc là cái bảo hiểm nó lên một ấy, nhưng mà cái đó là chuyện bình thường, tại vì ai cũng phải trả giống như vậy thôi. Nhưng mà cái tiền lời nó sẽ không có lên. Thì như vậy đó là cái nhà là nhà của mình. Tuy là nợ đó nhưng mà cái nợ là tốt mà. Rồi cái nữa là mình ở lâu thì cái giá nhà càng ngày nó càng gia tăng, thì mai mốt mà mình có kẹt lắm á, mình bán đi thì mình trả lại những cái số tiền mà mình sẽ trả lại những cái tiền mình mượn ngân hàng, và cái tiền mà mình bỏ vốn vô, giống như gì bỏ vốn vô 100.000 chẳng hạn, thì đó là cái số tiền đó cộng với lại cái giá trị của căn nhà nó lên mà lúc mình bán á, thì là mình Nancy được lợi thế mà đâu có bị lỗ gì đâu. Giống như là đi mướn căn nhà mà còn được tiền thụ động sau này nữa. Đó là tại sao mà ở bên Mỹ này người ta thích nợ nhà lắm. Nhà giàu người ta còn càng thích hơn nữa, người ta lấy cái tiền vốn á, mà người ta có được á, là người ta, nếu thí dụ giống như là cái thứ hai á, là nếu mình cái căn nhà của Nancy ở 5-10 năm đi ha, mà nó lên giá quá mà Nancy kẹt tiền quá, Nancy có thể lấy tiền của căn nhà ra để đầu tư cái khác, hoặc là trang trải gì đó, tùy theo Nancy. Trời, cái đó là rất là bình thường ở bên đây. Nếu mà nói chung á, là nếu mà mình biết cách đầu tư và mình biết cách giống như là lấy cái lợi thế của mình ra đó, cái tiền á, ở trong căn nhà ra mình có thể làm được rất là nhiều thứ, nhưng mà mình phải đánh đo kỹ càng, là mình phải biết phải có cái kế hoạch đàng hoàng, chứ cần không có mà cứ mỗi lần mà cần cái gì cái là cứ lấy tiền trên căn nhà ra thì mình luôn luôn là nợ, thì cái đó không tốt. Nhưng mà còn nếu mà biết cái cách đầu tư và mình có cái kế hoạch hẳn hoi rồi đó, thì cái đó là rất là tốt. Đa số ở bên đây đó là đâu có nước Mỹ là mình qua bên đây bằng tay trắng, mà mình phải tự mình làm lên, thì họ cũng phải một thời gian nào đó mình mới có khả năng để mình làm có vốn được chứ. Thì đâu có tự nhiên giống như là nhiều người phàn nàn nói là mấy người ở Việt Nam mới qua ở 5-10 năm rồi cái người ta vẫn mượn nợ, rồi mượn nợ mua nhà. Cái đó chuyện bình thường, cái đó nên chị thấy chuyện rất là bình thường. Người ta qua, người ta đâu có nhiều vốn đâu, thì phải làm lại từ đầu. Thì nếu mà làm lại từ đầu thì phải có thời gian để mình tiết kiệm được, thì tiết kiệm rồi từ từ mình mới có vốn. Lúc đó mình có vốn rồi mình muốn trả hết lúc nào cũng được. Nếu mà biết tằn tiện, trời ơi, thấy con người Việt Nam của mình nó rất là cần cù, làm việc rất là hăng hái và tiết kiệm nữa. Nên nếu mà như vậy là muốn mua căn nhà cũng rất là dễ. Bạn biết là bên đây mà nếu mà chịu làm, chịu khó, giống như mấy người làm về nail chẳng hạn, cái ngành thợ móng tay đó, nếu mà bạn chịu khó làm ăn trong vòng 5-10 năm mà hai vợ chồng đi chẳng hạn, trong vòng 5 năm là có thể mua căn nhà 200-300 ngàn, nhiều khi còn 500 ngàn luôn á. Đừng có nói là người ta muốn trả đất luôn cũng được, thấy không? Họ chạy xe sang xịn không. Đó là nếu mà người ta tiết kiệm được và không có ăn chơi thì cái số tiền đó tiết kiệm và rất là nhiều, tại vì làm cũng được rất là nhiều tiền, cho nên dễ dàng để mua nhà, trừ khi là mấy người lớn tuổi quá. Nói tóm lại là nợ tốt mà không có xấu gì hết trơn á, mà nếu mà biết đưa ra kế hoạch và biết làm sao để mình khi mà mình muốn trả tiền nhà hết mình cũng có khả năng để mình trả, thì cái đó là rất là thoải mái. Tại vì khi mà giống như là Nancy bây giờ còn trẻ quá, tại sao phải trả hết nhà làm chi? Giống như là bây giờ mình mướn căn nhà đi,
mà cái nhà này là nhà của mình. Mình chưa phải là nhà của mình tại vì mình còn mượn, nhưng mà nó cũng là nhà của mình không cần phải dọn. Nếu mà mình ra mình mướn ở ngoài á thì chủ mà tới nói là mình dọn đi chỗ khác là mình phải dọn thôi. Còn ở đây mình ở đây 30 năm. Khi nào mình trả hết căn nhà thì cũng cái đó là chuyện bình thường, giống như là căn nhà của mình vậy đó. Mà cái số tiền kia đó thì dĩ nhiên là trong 30 năm mình cũng trả hết rồi. Cái lúc đó là cái số tiền đó là của mình. Thì nhiều người nói là mình ở bên Mỹ cái nhà cũng không phải là của mình nữa, là tại vì khi mà trả đất đi á, thì mình cũng phải trả tiền thuế, tiền này tiền kia đủ thứ hết. Đúng vậy, ở đâu cũng vậy thôi. Nếu mà ở bên Việt Nam cũng vậy thôi, bạn cũng phải đóng thuế vậy, đóng thuế trên đất vậy. Bây giờ cái thuế đất ở Việt Nam nó rẻ mà, nó rẻ bây giờ thôi là tại vì nó chưa trở thành cái thế tế tân tiến, thì mình đóng thuế ít, đóng thuế đất ít. Thì bây giờ nếu mà được đóng thuế đất ít như vậy thì mình có lợi thế thì mình hãy vui vẻ với cái quyền đó đi. Còn mai mốt mà có gì thay đổi thì lúc đó thế đất nó lên thì lúc đó lại than phiền. Còn ở bên Tây Phương này thì là mình đã biết là cái thuế đất nó như thế nào, tùy theo cái tiểu bang, tùy theo cái thành phố, và nhiều khi còn tùy theo cái khu nữa. Cho nên mình biết là bên Tây Phương thì thuế gì nó cũng cao hết. Thuế cao thì họ phải có tiền để họ xây trường học, có thuế cao thì họ phải có tiền để sửa sang đường phố, cầu cống, rồi thuế cao thì phải có khả năng để chi trả cho những cái mà phúc lợi của người dân. Còn nếu mà không là mỗi lần mà cần cái gì là đi xin tiền đó là cái cách mà xin tiền thì không có không có thực tế lắm, và không có làm việc nhanh gọn lẹ được. Tại vì mỗi lần mà cần cái gì, muốn cần xây cái cầu là phải đi xin hết người này người kia, rồi nhiều khi phải năn nỉ nữa. Còn ở bên đây không có năn nỉ, đóng thuế, ai làm lương cao thì đóng thuế cao, còn ai làm lương thấp thì đóng thuế thấp. Thì nói chung đó là cũng là một cái cân bằng cho người dân. Thì người ta lấy cái quỹ thuế đó của tất cả mọi người để người ta chi trả về những cái chương trình của chính phủ và những cái đường cống rồi kia. Thì nếu mà có chuyện gì mà khẩn cấp hay gì đó thì mình có tiền, chứ còn không làm sao mà mỗi lần mà cần cái gì là phải đi xin là bao giờ nếu mà không có thì làm sao. Mình không phải nói gì, nhưng mà nói là cái thuế đó đúng vậy, ở mỗi nơi nó có một cái quy định khác nhau. Thì mình biết cái quy định đó mà mình thấy là mình có thể mình cống hiến được thì mình nên. Ở Việt Nam cũng vậy thôi, mình cũng phải nên cống hiến nếu mà mình ở cái nơi đó, và phải cố gắng làm sao cho cái kinh tế nó càng ngày nó phát triển hơn, chứ đâu có cái gì mình cũng muốn dùng mà mình không bỏ tiền túi ra. Cái đó là cái suy nghĩ của rất là ích kỷ của nhiều người. Khi mà mình mượn tiền ngân hàng như vậy đó là 30 năm mình muốn khi nào mình muốn có tiền, mình muốn trả đất lúc nào cũng được hết. Nhưng mà ở bên đây không có ai ngu mà đi trả đất hết trơn trừ khi nào mà lớn tuổi quá, giống như tuổi về hưu rồi nói là bây giờ đó thôi không có cần nhức đầu về đầu tư hay là về phiền phức nữa, thì họ sẽ trả hết căn nhà và họ sẽ sống như bình thường thôi. Tuy là không có phải trả tiền nhà nữa, nhưng mà họ cũng phải trả tiền đất, tiền thuế đất, thuế này thế kia. Nhưng mà cái đó là phải tính trước, cho nên bên nước Mỹ này cái gì cũng phải tính cho lâu dài. Tại sao mà mình có cái tiền hưu trí, cái tiền hưu trí của bên chính phủ đó là mình cũng không có thể nào mà dựa dẫm vô chổng được. Tại nhiều khi đó là nếu mà cái tiền thuế thu nhập không đủ thì cái tiền hưu trí đó sẽ không đủ để chi trả cho những người già sau này. Ví dụ giống như là bây giờ Nancy đóng thuế như vậy đó, mà mai mốt mà nghĩ là sau khi mà về hưu thì Nancy sẽ có một cái khoản tiền hưu trí của chính phủ giúp đỡ hay là cung cấp vậy đó. Nhưng mà đừng có nghĩ như vậy hết.
Tại vì nếu mình dựa dẫm vô trong cái gì mà không phải của mình thì họ sẽ có nghĩa là không có trong cái tầm tay của mình, thì họ sẽ có nhiều cái vụ kiện nó xảy ra lắm. Cho nên họ từ cái lúc mà như vậy đó thì họ đã ra thêm một cái chương trình nữa là nói là mình tiết kiệm cho chính mình. Có nghĩa là ở bên trong công ty của Nancy là có cái 401k, là tại công ty lớn thì có 401k, thì mình hàng tháng mình bỏ tiền vô, hay là mỗi lần mà mình lãnh lương á thì mình trích ra khoảng chừng 10%, 20% tùy theo cái lương của mình thì mình bỏ vô cái tiết kiệm, cái đó là tiền của mình. Cho nên khi mà mình về hưu đó thì mình có một cái số đó là tiền của mình. Rồi còn nếu mà lúc đó mà chính phủ, lúc mà mình về hưu mà chính phủ có tiền khả năng chi trả cho mình á, cung cấp lại cho mình á, thì cái đó là cái tiền thêm nữa. Mà nếu mình giống như là cái lương của Nancy mà mai mốt Nancy về hưu, Nancy cũng có một cái số tiền hàng tháng cũng khá đó, là đủ sống dư dả. Về nếu mà mình không có ăn chơi, không có hưởng thụ nhiều á, thì nói chung là cuộc sống cũng không đến nổi tệ lắm. Còn thêm cái tiền mà mình đầu tư, rồi thêm cái tiền mà mình tiết kiệm tự mình bỏ vô cái hưu trí riêng của mình, thì đó là mai mốt cuộc sống nó cũng rất là thoải mái, đâu có gì phải lo nữa đâu. Đó là cái đường lối mà bên đây, bên người Tây của mình, bên Tây là họ đã làm những cái chương trình như vậy. Thì nếu mà mình theo như cái quy định, mình theo như cái chương trình mà họ khuyến khích mình á, thì họ sau này về già thì mình thoải mái thôi. Và nói chung là nếu mà ai mà biết tiết kiệm, nếu mà ai mà biết sống đủ theo cái lương của mình á, mà sống tiết kiệm á, thì mai mốt về hưu thì mình có một cái khoản tiền khá, thì lúc đó đâu có cần phải suy nghĩ gì đâu, mình muốn làm gì mình làm. Cho nên nói là khi mà mình còn trẻ đó là mình nên học hỏi về cách đầu tư, nên học hỏi về cách tiết kiệm, và nên đều hỏi về cách làm sao cho mình phát triển bản thân để mình làm có cái lương cao thì và phúc lợi tốt ở trong công ty. Thì sau này là những cái đó là mình đã có đầy đủ hết trơn rồi, thì mai mốt già thì cái lúc đó là mình hưởng thôi. Nói tóm lại, Nancy không phải là môi giới về bất động sản, hoặc là chuyên gia, hoặc là cố vấn về tài chính. Nancy, cái này là ý kiến cá nhân của Nancy thôi, và những gì Nancy học hỏi được và muốn chia sẻ với các bạn. Nếu mà đồng cảm thì tham khảo, còn nếu mà không thì góp ý và Nancy sẽ học hỏi thêm. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.